Kính gửi quý độc giả và những người bạn đồng hành thân mến. Hôm nay, chúng ta cùng nhau đi sâu vào một con đường trí tuệ vĩ đại, con đường tạo dựng gia đình hạnh phúc bền vững và ngập tràn yêu thương. Bài viết này không chỉ là phân tích mà còn là một hướng dẫn thực tiễn, gắn kết tư tưởng triết gia với trí tuệ Phật học và những tình huống cụ thể của đời sống hiện đại, giúp chúng ta tìm thấy sự bình an và cách ứng xử thông minh. Có một nghịch lý kỳ lạ mà ít ai nhận ra. Người càng chạy theo dục vọng bao nhiêu thì càng mất đi hạnh phúc bấy nhiêu. Người càng tìm kiếm khoái lạc tạm thời ngoài mối quan hệ chính thức càng nhanh chóng đánh mất tất cả những gì quý giá nhất trong cuộc đời mình. Một giám đốc thành đạt với gia đình hạnh phúc, chỉ vì một phút sa ngã với cô thư ký trẻ, đã mất tất cả trong vòng 6 tháng. Vợ ly hôn, con cái xa lánh, danh tiếng sụp đổ, sự nghiệp tan vỡ. Từ đỉnh cao vinh quang xuống vực sâu tuyệt vọng, chỉ vì không kiểm soát được ham muốn của bản thân. Đây không phải câu chuyện cá biệt. Theo thống kê từ Viện Nghiên cứu Gia đình và Giới của Việt Nam năm 2023, có đến 68% các vụ ly hôn có nguyên nhân từ ngoại tình. Con số này tăng gấp đôi so với thập niên trước đó. Phần 1. Tà dâm trong lời Phật dạy. Giới luật thứ 3 và ý nghĩa sâu xa. Trong ngũ giới của Phật giáo, giới thứ 3 là không tà dâm. Đức Phật không cấm đoán tình dục hoàn toàn, Ngài chỉ dạy về việc kiểm soát và điều hướng năng lượng này một cách trí tuệ. Trong Kinh Trung Bộ, Đức Phật dạy rằng tà dâm giống như lửa cháy trong nhà. Ban đầu chỉ là ngọn lửa nhỏ từ một que diêm, nhưng nếu không kiểm soát, nó sẽ thiêu rụi cả ngôi nhà. Ngôi nhà ở đây chính là cuộc đời, gia đình và tâm hồn của con người. Kinh Tăng Chi Bộ ghi lại lời Phật dạy về 5 hậu quả của tà dâm. Thứ nhất là mất lòng tin từ người thân. Thứ hai là danh tiếng bị hủy hoại. Thứ ba là tâm trí bất an, luôn trong trạng thái lo sợ. Thứ tư là sức khỏe suy kiệt. Thứ năm là tạo nghiệp xấu, đời sau phải chịu quả báo. Nghiệp báo và vòng luân hồi. Trong Kinh Địa Tạng, có câu chuyện về một thương gia giàu có ham mê sắc dục. Ông ta lừa dối vợ, quan hệ với nhiều phụ nữ khác. Khi chết, ông phải đọa vào địa ngục, chịu khổ hình bị dao kiếm cắt xẻo thân thể mỗi ngày, tương ứng với nỗi đau tinh thần mà ông đã gây ra cho người khác. Đức Phật dạy rằng mọi hành động đều tạo ra nghiệp. Nghiệp của tà dâm không chỉ ảnh hưởng đến kiếp này mà còn kéo dài sang nhiều kiếp sau. Người phạm tà dâm thường phải tái sinh vào những hoàn cảnh khó khăn, gia đình tan vỡ, hôn nhân không hạnh phúc. Nếu bạn nghĩ rằng tà dâm chỉ là chuyện của người khác, hãy dừng lại một chút. Có thể bạn chưa nhận ra, nhưng những cám dỗ này đang rình rập quanh ta mỗi ngày. Từ những tin nhắn tán tỉnh trên mạng xã hội, đến những cái nhìn đắm đuối nơi công sở. Hãy xem tiếp để hiểu rõ hơn về những hệ lụy khủng khiếp mà tà dâm mang lại, không chỉ cho bản thân mà còn cho cả những người xung quanh. Bài học này có thể cứu vãn hôn nhân của bạn, bảo vệ gia đình bạn và giữ gìn danh dự mà bạn đã dày công xây dựng. Phần 2. Biểu hiện của tà dâm trong xã hội hiện đại. Ngoại tình thời công nghệ số. Thời đại công nghệ số đã tạo ra những hình thức tà dâm mới mà trước đây chưa từng có. Theo báo cáo của Trung tâm Nghiên cứu Xã hội học năm 2024, có đến 42% người dùng mạng xã hội thừa nhận đã từng có những cuộc trò chuyện mang tính tình cảm với người khác ngoài đối tác của mình. Ứng dụng hẹn hò trở thành công cụ cho ngoại tình. Một nghiên cứu tại Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn Hà Nội cho thấy 35% người đã kết hôn vẫn sử dụng các ứng dụng hẹn hò. Họ tạo tài khoản ẩn danh, tìm kiếm những mối quan hệ phụ bên ngoài hôn nhân. Mạng xã hội cũng là nơi dễ dàng nảy sinh tình cảm sai trái. Một người phụ nữ 35 tuổi ở Hà Nội chia sẻ câu chuyện của mình. Chị bắt đầu chỉ là những tin nhắn thăm hỏi với người bạn cũ thời đại học trên Facebook. Dần dần, những cuộc trò chuyện trở nên thân mật hơn. 6 tháng sau, chị quyết định ly hôn để đến với người đàn ông kia. Nhưng chỉ sau 3 tháng chung sống, chị nhận ra mình đã phạm sai lầm khủng khiếp. Người đàn ông mới cũng ngoại tình với người khác. Văn hóa ăn chơi và sugar dating. Một hiện tượng đáng báo động khác là văn hóa sugar dating đang lan rộng trong giới trẻ. Theo khảo sát của Viện Thanh niên năm 2023, có khoảng 15% sinh viên đại học biết đến và 3% đã từng tham gia các mối quan hệ kiểu này. Sugar dating là hình thức quan hệ dựa trên lợi ích vật chất. Người trẻ đổi tình cảm và thời gian lấy tiền bạc, quả cáp từ những người lớn tuổi giàu có. Đây là hình thức tà dâm tinh vi,
được bao bọc dưới vỏ bọc của mối quan hệ đôi bên cùng có lợi. Một cô gái 22 tuổi ở Sài Gòn kể lại trải nghiệm của mình. Ban đầu cô nghĩ đây chỉ là cách kiếm tiền dễ dàng. Nhưng dần dần, cô nhận ra mình đã mất đi thứ quý giá nhất là lòng tự trọng. Cô không thể có mối quan hệ tình cảm chân thành nào nữa, luôn nhìn mọi thứ qua lăng kính vật chất. Nghiện phim khiêu dâm và hệ lụy. Nghiện phim khiêu dâm cũng là một dạng tà dâm trong thời hiện đại. Theo thống kê của Bộ Y tế năm 2023, Việt Nam có khoảng 2 triệu người nghiện nội dung khiêu dâm trên Internet, trong đó 70% là nam giới từ 18 đến 35 tuổi. Nghiện phim khiêu dâm không chỉ ảnh hưởng đến sức khỏe tinh thần mà còn phá hoại các mối quan hệ thực tế. Nhiều cặp vợ chồng ly hôn vì chồng nghiện phim khiêu dâm, không còn hứng thú với vợ. Một số trường hợp còn phát triển thành rối loạn chức năng tình dục. Phần 3. Hệ quả theo quy luật nhân quả. Sụp đổ niềm tin và mối quan hệ. Khi một người phạm tà dâm, điều đầu tiên bị phá vỡ là niềm tin. Niềm tin một khi đã mất rất khó để xây dựng lại. Giống như chiếc bình sứ đã vỡ, dù có dán lại thì vết nứt vẫn còn đó. Một doanh nhân thành đạt ở Hà Nội đã mất tất cả vì ngoại tình. Vợ ông phát hiện ra mối quan hệ của ông với nhân viên công ty. Không chỉ ly hôn, vợ ông còn đòi chia tài sản. Con cái xa lánh, không muốn gặp mặt. Đối tác kinh doanh mất niềm tin, rút vốn khỏi công ty. Trong vòng 1 năm, từ một doanh nhân thành công, ông trở thành người thất bại cả về tình cảm lẫn sự nghiệp. Ảnh hưởng đến thế hệ sau. Tà dâm không chỉ ảnh hưởng đến người phạm lỗi mà còn tác động sâu sắc đến con cái. Theo nghiên cứu của Đại học Sư phạm Hà Nội năm 2023, trẻ em trong gia đình có cha mẹ ngoại tình có nguy cơ cao gặp các vấn đề tâm lý như trầm cảm, lo âu, rối loạn hành vi. Những đứa trẻ này lớn lên thường gặp khó khăn trong việc xây dựng các mối quan hệ tin cậy. Chúng mang trong mình nỗi sợ bị phản bội, khó mở lòng với người khác. Nhiều trường hợp lặp lại vòng luẩn quẩn, trở thành người ngoại tình giống cha mẹ mình. Một cậu bé 12 tuổi viết trong nhật ký sau khi biết bố ngoại tình, con không hiểu tại sao bố lại làm thế. Con ghét bố, nhưng con cũng ghét chính mình vì con là con của bố. Những dòng chữ này cho thấy tổn thương sâu sắc mà tà dâm gây ra cho thế hệ sau. Bạn đã đi được 2/3 chặng đường rồi. Phần tiếp theo sẽ là những bài học quý giá nhất, những phương pháp cụ thể để tránh xa cám dỗ và xây dựng một cuộc sống hạnh phúc chân thật. Đừng bỏ lỡ những lời khuyên từ các bậc thánh hiền, những phương pháp tu tập đã được kiểm chứng qua hàng nghìn năm. Những điều này có thể thay đổi hoàn toàn cuộc đời bạn, giúp bạn tìm thấy bình an thực sự và hạnh phúc bền vững. Nghiệp báo trong đời sống hiện tại. Quy luật nhân quả không chỉ tác động trong kiếp sau mà ngay trong đời này. Người phạm tà dâm thường phải đối mặt với nhiều hậu quả tiêu cực. Về sức khỏe, stress và lo âu liên tục khiến hệ miễn dịch suy yếu. Nhiều người mắc các bệnh lây truyền qua đường tình dục. Theo thống kê của Bộ Y tế, mỗi năm Việt Nam có thêm khoảng 15.000 ca nhiễm HIV mới, trong đó có một phần đáng kể do quan hệ tình dục không an toàn ngoài hôn nhân. Về tài chính, chi phí cho các mối quan hệ ngoài luồng, tiền chu cấp sau ly hôn, chia tài sản, khiến nhiều người rơi vào cảnh nợ nần. Một luật sư chuyên về ly hôn ở thành phố Hồ Chí Minh chia sẻ, ông từng chứng kiến nhiều trường hợp từ triệu phú trở thành tay trắng sau ly hôn vì ngoại tình. Về tinh thần, cảm giác tội lỗi, hối hận, sợ hãi bị phát hiện tạo ra áp lực tâm lý khủng khiếp. Nhiều người rơi vào trầm cảm, thậm chí có ý định tự tử. Theo báo cáo của Viện Sức khỏe Tâm thần Quốc gia, có đến 30% bệnh nhân trầm cảm có liên quan đến các vấn đề hôn nhân và ngoại tình. Phần 4. Bài học từ các bậc thánh hiền. Khổng Tử và đạo đức gia đình. Khổng Tử, nhà tư tưởng vĩ đại của Trung Hoa, đặt gia đình làm nền tảng của xã hội. Trong Luận Ngữ, Ngài dạy, tu thân, tề gia, trị quốc, bình thiên hạ. Muốn cai trị đất nước, trước hết phải quản lý tốt gia đình. Muốn quản lý tốt gia đình, trước hết phải tu dưỡng bản thân. Khổng Tử nhấn mạnh tầm quan trọng của lễ nghĩa trong quan hệ vợ chồng. Ngài cho rằng sự trung thủy là nền tảng của hạnh phúc gia đình. Khi người chồng hoặc người vợ phá vỡ lời thề, không chỉ gia đình tan vỡ mà cả trật tự xã hội cũng bị đe dọa. Lão Tử và triết lý vô vi. Lão Tử trong Đạo Đức Kinh dạy về sự điều độ và tiết chế. Ngài nói, ngũ sắc khiến người mù,
Ngũ âm khiến người điếc, ngũ vị khiến người không còn vị giác. Ham muốn quá độ về sắc dục sẽ làm mở mắt trí tuệ, không còn nhìn thấy được chân lý. Triết lý vô vi của Lão Tử không phải là không làm gì, mà là hành động thuận theo tự nhiên, không cưỡng cầu. Trong tình yêu và hôn nhân cũng vậy, hạnh phúc chân thật đến từ sự tự nhiên, chân thành, không phải từ những ham muốn và đam mê mù quáng. Thánh Gandhi và sức mạnh của tiết chế. Mahatma Gandhi, người cha già dân tộc Ấn Độ, là tấm gương về sự tiết chế dục vọng. Ông thực hành Brahmacharya, sự kiểm soát hoàn toàn các ham muốn tình dục, để tập trung năng lượng cho mục tiêu cao cả hơn. Gandhi tin rằng kiểm soát dục vọng là chìa khóa để đạt được sức mạnh tinh thần. Ông viết trong tự truyện, người không thể kiểm soát dục vọng của mình thì không thể kiểm soát được bất cứ điều gì khác. Sự tiết chế mang lại cho con người sức mạnh phi thường để vượt qua mọi thử thách. Phần 5. Phương pháp tu tập và phòng tránh. Thiền định và chánh niệm. Thiền định là công cụ mạnh mẽ để kiểm soát tâm trí và dục vọng. Khi tâm an định, người ta có thể nhìn rõ bản chất của ham muốn và không bị nó chi phối. Phương pháp thiền quán niệm hơi thở giúp tâm trí tập trung vào hiện tại. Mỗi ngày dành 20 phút ngồi thiền, theo dõi hơi thở vào ra. Khi có ý nghĩ về dục vọng nổi lên, không đấu tranh, chỉ nhận biết và để nó trôi qua như mây trôi trên bầu trời. Chánh niệm trong sinh hoạt hàng ngày cũng rất quan trọng. Khi ăn, biết mình đang ăn. Khi đi, biết mình đang đi. Khi có cảm xúc ham muốn nổi lên, nhận biết nó ngay lập tức. Sự nhận biết này tạo ra khoảng cách giữa ta và ham muốn, giúp ta không bị cuốn theo. Xây dựng các mối quan hệ lành mạnh. Để tránh xa vào tà dâm, cần xây dựng và nuôi dưỡng các mối quan hệ lành mạnh. Đầu tiên và quan trọng nhất là mối quan hệ với người bạn đời. Dành thời gian chất lượng cho nhau. Trong thế giới bận rộn ngày nay, nhiều cặp vợ chồng sống chung nhà nhưng như hai người xa lạ. Hãy dành ít nhất 30 phút mỗi ngày để trò chuyện, chia sẻ, lắng nghe nhau, không có điện thoại, không có tivi. Thể hiện sự trân trọng và biết ơn. Đừng coi những gì người bạn đời làm cho mình là điều hiển nhiên. Một lời cảm ơn chân thành, một cái ôm ấm áp, một bông hoa nhỏ, những điều giản dị này nuôi dưỡng tình yêu mỗi ngày. Giải quyết mâu thuẫn một cách xây dựng. Mâu thuẫn trong hôn nhân là điều không thể tránh khỏi. Quan trọng là cách giải quyết. Tránh công kích cá nhân, tập trung vào vấn đề, lắng nghe quan điểm của nhau và tìm giải pháp cùng có lợi. Thiết lập ranh giới và nguyên tắc. Trong môi trường làm việc và xã hội, cần thiết lập ranh giới rõ ràng với người khác giới. Tránh những cuộc gặp riêng không cần thiết, đặc biệt trong môi trường kín hoặc sau giờ làm việc. Trên mạng xã hội, không chấp nhận lời mời kết bạn từ những người không quen biết, đặc biệt là người khác giới có ý đồ không trong sáng. Không tham gia vào những cuộc trò chuyện mang tính tán tỉnh hoặc tâm sự quá mức. Khi cảm thấy bị thu hút bởi người khác ngoài quan hệ chính thức, hãy nhận diện ngay và tạo khoảng cách. Đừng tự lừa dối bản thân rằng đó chỉ là tình bạn trong sáng. Hãy nhớ rằng mọi vụ ngoại tình đều bắt đầu từ những điều tưởng chừng vô hại. Tu tập từ bi và trí tuệ. Từ bi là thuốc giải độc cho dục vọng ích kỷ. Khi ta thực sự yêu thương ai đó, ta không muốn làm họ tổn thương. Hãy quán chiếu về nỗi đau mà hành động của mình có thể gây ra cho người bạn đời, con cái, gia đình. Phát triển trí tuệ để nhìn thấu bản chất vô thường của khoái lạc. Niềm vui từ dục vọng chỉ tồn tại trong khoảnh khắc ngắn ngủi, nhưng hậu quả của nó có thể kéo dài cả đời. Như câu nói của một thiền sư, khoái lạc 1 phút, hối hận 1 đời. Phần 6. Câu chuyện cảnh tỉnh và bài học. Bi kịch của một gia đình hạnh phúc. Tôi xin kể một câu chuyện có thật về một gia đình ở Hà Nội. Người chồng là giáo sư đại học, người vợ là bác sĩ. Họ có 2 con, một trai một gái, đều học giỏi và ngoan ngoãn. Ai nhìn vào cũng nghĩ đây là gia đình mẫu mực. Nhưng sau 20 năm chung sống, người chồng bắt đầu cảm thấy cuộc sống nhàm chán. Ông gặp một nữ sinh viên trẻ trong lớp mình dạy. Cô gái trẻ, xinh đẹp, thông minh và ngưỡng mộ ông. Ban đầu chỉ là những buổi tư vấn học tập, dần dần phát triển thành tình cảm. Mối quan hệ này kéo dài được 1 năm thì bị vợ phát hiện. Cú sốc quá lớn khiến người vợ bị đột quỵ, phải điều trị dài ngay. Con gái lớn đang du học về nước, bỏ học để chăm sóc mẹ. Con trai nhỏ từ một cậu bé vui vẻ trở nên trầm lặng, điểm số sa sút. Người chồng hối hận, cầu xin tha thứ nhưng đã quá muộn.
Gia đình tan vỡ. Ông bị nhà trường kỷ luật, mất chức danh giáo sư. Cô sinh viên trẻ cũng rời bỏ ông khi biết ông không còn địa vị. Cuối cùng, ông sống một mình trong căn phòng trọ nhỏ, mang theo nỗi hối hận không nguôi. Sự hối cải và con đường chuộc lỗi. Nhưng cũng có những câu chuyện về sự hối cải và thay đổi. Một doanh nhân ở Sài Gòn sau khi ngoại tình và ly hôn, đã nhận ra sai lầm của mình. Ông bắt đầu tu tập, tham gia các khóa thiền, học Phật Pháp. Ông dành phần lớn tài sản để làm từ thiện, giúp đỡ các gia đình khó khăn. Ông cũng thường xuyên đến các trường đại học chia sẻ câu chuyện của mình như một bài học cảnh tỉnh cho thế hệ trẻ. Dù không thể quay lại với gia đình cũ, ông đã tìm được bình an trong tâm hồn. Ông nói, tôi không thể thay đổi quá khứ, nhưng tôi có thể làm điều tốt trong hiện tại để chuộc lỗi. Hy vọng câu chuyện của tôi giúp người khác không lặp lại sai lầm. Phần 7. Lời khuyên cho từng đối tượng. Dành cho người đang trong cám dỗ. Nếu bạn đang cảm thấy bị thu hút bởi ai đó ngoài mối quan hệ chính thức, hãy dừng lại ngay. Đây là lúc bạn cần tỉnh táo nhất. Hãy tự hỏi mình, giá trị thực sự của cuộc đời tôi là gì? Một khoảnh khắc khoái lạc có đáng để đánh đổi tất cả không? Hãy nghĩ về người bạn đời của mình, người đã cùng bạn vượt qua bao khó khăn. Nghĩ về con cái, những đứa trẻ vô tội sẽ phải chịu hậu quả từ hành động của bạn. Nghĩ về cha mẹ già, những người sẽ đau lòng khi biết con mình sa ngã. Nếu cảm thấy không thể tự kiểm soát, hãy tìm kiếm sự giúp đỡ. Gặp gỡ một vị thầy tâm linh, một nhà tư vấn tâm lý, hoặc một người bạn đáng tin cậy. Đừng để mình đơn độc đối mặt với cám dỗ. Dành cho người đã sa ngã. Nếu bạn đã phạm sai lầm, điều quan trọng nhất bây giờ là thành thật. Che giấu chỉ làm vết thương càng thêm sâu. Hãy có can đảm thừa nhận lỗi lầm và chịu trách nhiệm về hành động của mình. Xin tha thứ nhưng đừng kỳ vọng được tha thứ ngay. Sự tha thứ cần thời gian. Hãy kiên nhẫn và chứng tỏ sự thay đổi thực sự qua hành động, không chỉ lời nói. Quan trọng hơn, hãy tha thứ cho chính mình. Không phải để biện minh cho lỗi lầm, mà để có sức mạnh đứng lên và làm lại. Mang mặc cảm tội lỗi mãi mãi sẽ không giúp ích gì, thậm chí còn có thể dẫn đến những hành động tiêu cực khác. Hãy bắt đầu tu tập nghiêm túc, tham gia các khóa thiền, học Phật Pháp, hoặc bất kỳ con đường tâm linh nào giúp bạn tìm lại chính mình. Sự tu tập không xóa bỏ quá khứ nhưng giúp bạn xây dựng một tương lai tốt đẹp hơn. Dành cho người bị tổn thương. Nếu bạn là nạn nhân của sự phản bội, nỗi đau bạn đang trải qua là hoàn toàn chính đáng. Đừng cố gắng phủ nhận hoặc kìm nén cảm xúc. Hãy cho phép mình được đau khổ, được giận dữ, được khóc. Nhưng đừng để nỗi đau biến thành hận thù. Hận thù chỉ làm bạn đau khổ thêm, không làm người kia đau hơn. Như Đức Phật dạy, hận thù không thể dập tắt hận thù, chỉ có từ bi mới làm được điều đó. Cho dù quyết định tha thứ hay không, hãy tập trung vào việc chữa lành cho chính mình. Tìm kiếm sự hỗ trợ từ gia đình, bạn bè hoặc chuyên gia tâm lý. Tham gia các hoạt động giúp bạn tìm lại niềm vui và ý nghĩa cuộc sống. Dành cho thế hệ trẻ. Các bạn trẻ đang sống trong thời đại với vô vàn cám dỗ. Mạng xã hội, ứng dụng hẹn hò, văn hóa quan hệ tự do, tất cả đều có thể dẫn các bạn đi lạc đường. Hãy xây dựng cho mình một hệ giá trị vững chắc từ sớm. Hiểu rằng tình yêu chân thật không phải là khoái lạc nhất thời mà là sự cam kết, trách nhiệm và tôn trọng lẫn nhau. Đừng vội vàng trong tình yêu. Hãy dành thời gian để hiểu rõ bản thân, phát triển sự nghiệp, xây dựng nền tảng vững chắc cho cuộc đời. Khi đã sẵn sàng, hãy chọn một người thực sự phù hợp để cùng xây dựng tương lai. Học cách kiểm soát ham muốn từ sớm. Tập thiền, tập yoga, chơi thể thao, theo đuổi nghệ thuật. Những hoạt động này giúp thăng hoa năng lượng tình dục thành sức sáng tạo tích cực. Phần 8. Xây dựng xã hội lành mạnh. Vai trò của giáo dục. Giáo dục đóng vai trò then chốt trong việc ngăn ngừa tà dâm. Không chỉ giáo dục giới tính an toàn mà quan trọng hơn là giáo dục về giá trị, đạo đức và trách nhiệm. Trường học cần đưa giáo dục nhân cách vào chương trình chính thức, dạy trẻ em về tôn trọng, trách nhiệm trong các mối quan hệ, dạy về hậu quả của hành động, về quy luật nhân quả. Gia đình là nơi giáo dục đầu tiên và quan trọng nhất. Cha mẹ cần làm gương về sự trung thủy và tôn trọng lẫn nhau. Trẻ em học từ những gì chúng thấy nhiều hơn những gì chúng được dạy. Truyền thông và văn hóa đại chúng.
Truyền thông có sức ảnh hưởng lớn đến nhận thức xã hội. Thay vì lãng mạn hóa ngoại tình trong phim ảnh, tiểu thuyết, cần phản ánh trung thực hậu quả của nó. Cần có nhiều tác phẩm nghệ thuật ca ngợi tình yêu chung thủy, gia đình hạnh phúc, những câu chuyện về sự tha thứ, hàn gắn và xây dựng lại niềm tin sau khủng hoảng. Người nổi tiếng cần ý thức về trách nhiệm làm gương. Hành vi của họ ảnh hưởng đến hàng triệu người, đặc biệt là giới trẻ. Một vụ scandal của người nổi tiếng có thể tạo ra làn sóng bắt chước trong xã hội. Pháp luật và chính sách. Mặc dù tà dâm chủ yếu là vấn đề đạo đức, pháp luật cũng có vai trò nhất định. Luật hôn nhân gia đình cần được hoàn thiện để bảo vệ quyền lợi của người bị tổn thương và con cái. Cần có chính sách hỗ trợ các gia đình trong khủng hoảng. Dịch vụ tư vấn hôn nhân, tư vấn tâm lý cần được phổ biến và dễ tiếp cận hơn. Đồng thời, cần kiểm soát chặt chẽ nội dung khiêu dâm trên Internet. Bảo vệ trẻ em khỏi tiếp xúc sớm với những nội dung không phù hợp là trách nhiệm của toàn xã hội. Phần 9. Con đường giác ngộ và giải thoát. Hiểu về bản chất của dục vọng. Theo Phật giáo, dục vọng sinh ra từ vô minh, từ việc không hiểu rõ bản chất thực của vạn pháp. Chúng ta tưởng rằng khoái lạc từ dục vọng sẽ mang lại hạnh phúc, nhưng thực tế nó chỉ mang lại khổ đau. Dục vọng giống như nước muối, càng uống càng khát, càng thỏa mãn càng muốn nhiều hơn. Đây là vòng luẩn quẩn không có điểm dừng. Chỉ khi nhận ra điều này, con người mới có thể thoát khỏi sự nô lệ của dục vọng. Thiền quán về vô thường giúp ta thấy rõ bản chất tạm bợ của khoái lạc. Cái đẹp của thân xác sẽ già nua, tàn phai. Cảm giác sung sướng chỉ tồn tại trong khoảnh khắc rồi biến mất. Không có gì đáng để ta gắn bó và đam mê. Tu tập bát chánh đạo. Đức Phật chỉ ra con đường thoát khổ qua bát chánh đạo. Đây không chỉ là lý thuyết mà là phương pháp thực hành cụ thể. Chánh kiến là hiểu đúng về khổ đau và nguyên nhân của khổ. Hiểu rằng tà dâm là nguyên nhân của khổ, không phải giải pháp cho sự cô đơn hay nhàm chán. Chánh tư duy là hướng tâm về những điều thiện lành. Thay vì nghĩ về dục vọng, hãy nghĩ về từ bi, về những điều tốt đẹp ta có thể làm cho người khác. Chánh ngữ là nói lời chân thật, không dối trá. Trong quan hệ vợ chồng, sự thành thật là nền tảng của niềm tin. Một lời nói dối có thể phá hủy niềm tin được xây dựng trong nhiều năm. Chánh nghiệp là hành động đúng đắn, trong đó có việc không tà dâm. Đây không phải là sự kìm nén mà là sự chuyển hóa năng lượng. Chánh mạng là nuôi sống bản thân bằng nghề nghiệp chính đáng, không làm những công việc liên quan đến khai thác tình dục hoặc gây tổn hại cho đạo đức xã hội. Chánh tinh tấn là nỗ lực không ngừng trong tu tập. Con đường tu tập không dễ dàng, cần sự kiên trì và quyết tâm. Chánh niệm là luôn tỉnh giác trong mọi hoạt động, nhận biết ngay khi có dục vọng sinh khởi và không để nó chi phối hành động. Chánh định là thiền định để đạt được sự an tĩnh sâu sắc của tâm. Trong trạng thái định, tâm không bị dao động bởi dục vọng. Chuyển hóa năng lượng tình dục. Năng lượng tình dục là năng lượng sáng tạo mạnh mẽ. Thay vì để nó tiêu hao trong khoái lạc tạm bợ, ta có thể chuyển hóa thành năng lượng cho sự phát triển tâm linh và sáng tạo. Nhiều nghệ sĩ, nhà khoa học vĩ đại đã chuyển hóa năng lượng này thành những tác phẩm bất hủ. Leonardo da Vinci, Isaac Newton, Nikola Tesla, nhiều người trong số họ sống độc thân và tập trung toàn bộ năng lượng cho sáng tạo. Yoga và Tantra dạy về kỹ thuật chuyển hóa năng lượng tình dục lên các trung tâm năng lượng cao hơn. Thông qua các bài tập thở, thiền định và yoga, năng lượng được nâng lên từ luân xa gốc đến luân xa đỉnh đầu, mang lại trí tuệ và giác ngộ. Phần 10. Kết luận và thông điệp cuối cùng. Tổng kết những bài học quan trọng. Qua hành trình dài này, chúng ta đã cùng nhau khám phá về tà dâm từ nhiều góc độ, từ lời Phật dạy đến thực tế đời sống, từ hậu quả khủng khiếp đến con đường giải thoát. Bài học quan trọng nhất là hạnh phúc chân thật không đến từ việc thỏa mãn dục vọng mà từ việc làm chủ được chính mình. Sự tự do thực sự không phải là làm theo mọi ham muốn mà là không bị ham muốn chi phối. Tà dâm không chỉ phá hủy các mối quan hệ mà còn phá hủy chính con người ta. Nó làm mất đi lòng tự trọng, danh dự và ý nghĩa cuộc sống. Ngược lại, sự trung thủy và tiết chế mang lại sức mạnh, sự tôn trọng và bình an nội tâm. Lời nhắn gửi đến mỗi người. Đến với video này, có thể bạn đang tìm kiếm câu trả lời cho chính mình. Có thể bạn đang trong cám dỗ, đã sa ngã,
hoặc đang chịu đựng nỗi đau từ sự phản bội. Dù bạn đang ở đâu trên hành trình, hãy nhớ rằng chưa bao giờ là quá muộn để thay đổi. Mỗi ngày là một cơ hội mới để làm lại. Mỗi khoảnh khắc là một sự lựa chọn giữa sa ngã và vươn lên. Hãy có lòng từ bi với chính mình và người khác. Tất cả chúng ta đều không hoàn hảo. Tất cả đều có thể phạm sai lầm. Điều quan trọng là học từ sai lầm và không lặp lại. Hướng về tương lai tươi sáng. Xã hội ngày nay đang đối mặt với nhiều thách thức về đạo đức và giá trị, nhưng cũng có nhiều dấu hiệu tích cực. Ngày càng nhiều người nhận ra giá trị của gia đình hạnh phúc, của tình yêu chân thật. Phong trào sống có chánh niệm đang lan rộng. Nhiều người trẻ chọn lối sống giản dị, tập trung vào phát triển tâm linh thay vì chạy theo vật chất và khoái lạc. Công nghệ tuy tạo ra cám dỗ nhưng cũng mang lại cơ hội. Chúng ta có thể sử dụng công nghệ để kết nối với những người cùng chí hướng, học tập Phật Pháp, tham gia các khóa thiền online. Hành trình không ngừng. Tu tập không phải là đích đến mà là hành trình. Mỗi ngày sống với chánh niệm, với từ bi, với trí tuệ là mỗi ngày ta tiến gần hơn đến giác ngộ. Không ai có thể đi hộ con đường này cho bạn. Đức Phật chỉ là người chỉ đường. Bạn phải tự mình bước đi. Nhưng hãy nhớ rằng bạn không đơn độc. Có hàng triệu người cũng đang đi trên con đường này. Hãy bắt đầu từ hôm nay, từ giây phút này, đưa ra quyết tâm sống một cuộc đời trong sạch, chân thật và ý nghĩa. Không vì ai khác, chỉ vì chính bạn và những người bạn yêu thương. Cầu mong tất cả chúng sinh thoát khỏi khổ đau. Cầu mong tất cả tìm được hạnh phúc chân thật. Cầu mong trí tuệ và từ bi lan tỏa khắp thế gian. Nam Mô A Di Đà Phật. Hãy đăng ký kênh Học viện Thánh Nhân để nhận thêm những bài học quý giá từ các bậc thánh hiền khác. Chia sẻ video này với những người thân yêu để cùng nhau xây dựng một thế giới tốt đẹp hơn. Và đừng quên để lại bình luận chia sẻ những suy nghĩ của bạn về triết lý sống này. Mỗi chia sẻ của bạn có thể là nguồn cảm hứng cho hàng ngàn người khác trên con đường tìm kiếm bình an và hạnh phúc.